Cá chép coi, biểu tượng của sự may mắn và thanh lịch. Cá chép coi, nổi tiếng với sắc màu rực rỡ và những đường nét độc đáo, không chỉ là một loài cá cảnh mà còn trở thành biểu tượng văn hóa tại nhiều nước phương Đông, đặc biệt là Nhật Bản. Theo truyền thống, cá coi tượng trưng cho sức mạnh, sự kiên trì và may mắn. Người nuôi thường tin rằng nếu biết chăm sóc và nuôi dưỡng tốt, cá coi sẽ mang lại thành công và tài lộc cho gia đình. Có nguồn gốc từ khu vực châu Á, cá chép coi được lai tạo từ loài cá chép thông thường thông qua các quá trình chọn lọc kỹ lưỡng. Qua hàng thế kỷ, quá trình lai tạo đã mang lại những giống cá với màu sắc đa dạng, từ đỏ, cam, vàng, trắng cho đến đen và xanh. Hiện nay, trên thị trường có hơn 100 biến thể khác nhau với mức giá dao động từ vài trăm nghìn đến hàng chục triệu đồng, phụ thuộc vào chất lượng, tỷ lệ màu sắc và sự hiếm có của từng mẫu. Tập tính sống của cá coi. Thói quen ăn uống, cá coi ăn tạp, có thể tiêu thụ cỏ, thực phẩm dạng viên và thức ăn đặc chế. Chúng có hệ tiêu hóa mạnh mẽ và dễ tiêu hóa thức ăn, cho nên việc quản lý chế độ dinh dưỡng là yếu tố then chốt để đảm bảo sức khỏe và tăng trưởng. Hành vi xã hội, cá coi có xu hướng tụ tập theo nhóm, chúng rất nhạy cảm với môi trường xung quanh. Ánh sáng, nhiệt độ và chất lượng nước sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cá. Sự phát triển và sinh sản, cá coi thường đạt đến kích thước lớn và tuổi thọ cao khi được nuôi trong điều kiện thuận lợi. Quá trình sinh sản được kích thích khi điều kiện nước đạt chuẩn, nhiệt độ ổn định và có nguồn thức ăn phong phú. Tiếp theo mời bà con cùng tìm hiểu về mô hình nuôi cá chép coi. 1. Mô hình các bước nuôi cá chép coi hiệu quả nhất. Mô hình nuôi cá coi hiệu quả cần kết hợp giữa kiến thức kỹ thuật, quản lý nguồn lực và đầu tư hợp lý. Dưới đây là các bước cụ thể để xây dựng mô hình nuôi cá coi hiệu quả. Lựa chọn vị trí và thiết kế ao nuôi. Địa điểm, ao nuôi nên được đặt ở nơi có nguồn nước sạch, thông thoáng và tránh được ô nhiễm. Vị trí lý tưởng là khu vực có ánh sáng tự nhiên đầy đủ, đồng thời có hệ thống thoát nước tốt. Kích thước ao, tùy thuộc vào quy mô nuôi, kích thước ao có thể từ 500 m² đến vài nghìn m². Các ao lớn thường được thiết kế thành các khu vực riêng biệt cho các giai đoạn sinh trưởng, giúp dễ dàng quản lý và kiểm soát chất lượng nước. Vật liệu xây dựng, sử dụng bê tông, sợi composite hay vật liệu địa phương có tính chống thấm cao, đảm bảo an toàn cho cá khỏi những tác động bên ngoài như mưa bão hay động vật hoang dã. Hệ thống cấp và thoát nước. Nguồn nước, nước cấp phải đảm bảo được kiểm soát về chất lượng, có thể sử dụng nguồn nước ngầm, nước suối hoặc kết hợp với nước mưa sau khi qua xử lý. Hệ thống thoát nước, thiết lập hệ thống thoát nước hợp lý nhằm loại bỏ bớt dư lượng thức ăn chưa tiêu hóa, chất thải và các tạp chất, giúp duy trì môi trường nuôi ổn định. Kiểm soát nhiệt độ và ánh sáng, áp dụng các biện pháp để điều chỉnh nhiệt độ và ánh sáng theo chu kỳ tự nhiên, giúp kích thích phát triển của cá. Hệ thống tách khu và lập khu nuôi riêng. Khu vực nuôi cá con, xây dựng các khu vực nuôi cá non và cá con riêng biệt để dễ theo dõi và chuyển giao dần sang nuôi giống trưởng thành. Chế biến nước cho các giai đoạn, sử dụng các hệ thống lọc sinh học và cơ học để lọc bớt tạp chất từ nước, giúp duy trì điều kiện sống tối ưu cho cá. Lắp đặt các thiết bị quan trắc, theo dõi liên tục các thông số như pH, nhiệt độ, oxy hòa tan và độ đục của nước để kịp thời xử lý khi có dấu hiệu bất thường. 2. Quy trình nuôi và chăm sóc cá coi. Quy trình nuôi cá coi hiệu quả thường trải qua các giai đoạn chính sau. Giai đoạn 1, khai trương ao nuôi. Xây dựng và chuẩn bị ao. Sau khi hoàn thiện việc xây dựng và kiểm tra chất lượng cấu trúc, tiến hành làm sạch và khử trùng ao nuôi. Sử dụng các biện pháp khử trùng an toàn như clo hóa, nếu cần, hoặc các chất khử trùng sinh học thân thiện với môi trường. Điều chỉnh điều kiện nước, cân chỉnh pH, nhiệt độ và oxy hòa tan trước khi cho cá vào hệ thống. Nước cần đạt các tiêu chuẩn pH từ 6,5 đến 8,5, nhiệt độ thích hợp từ 20 đến 28 độ C và nồng độ oxy hòa tan tối thiểu 5 đến 6 mg trên 1 lít. Giai đoạn 2, nhập giống và nuôi dưỡng. Lựa chọn giống. Giống cá coi đạt chuẩn thường được lựa chọn dựa trên các tiêu chí về màu sắc, kích thước, đặc tính di truyền và khả năng thích nghi với môi trường nuôi. Số lượng và tỷ lệ cá nhập cũng cần cân nhắc, ví dụ, đối với một ao 100 m², số lượng cá ban đầu nên là từ 50 đến 100 con, tùy thuộc vào mục đích kinh doanh và mức độ chăm sóc. Bổ sung thức ăn. Sử dụng thức ăn chuyên dụng cho cá coi, chứa đầy đủ dinh dưỡng, thường là thức ăn dạng viên, kết hợp với thức ăn tự nhiên như cỏ, dong và các loại tảo. Thức ăn nên được chia nhỏ thành nhiều bữa trong ngày để cá có thể tiêu hóa và hấp thụ tối ưu. Giám sát sức khỏe. Theo dõi sát sao tình trạng sức khỏe của cá, kiểm tra dấu hiệu bệnh tật, sự thay đổi hành vi ăn uống. Phòng tránh sâu bệnh, ký sinh trùng bằng cách sử dụng các sản phẩm sinh học hoặc thuốc điều trị an toàn. Giai đoạn 3, chăm sóc và quản lý hàng ngày. Chăm sóc môi trường nước, bổ sung vi sinh vật có lợi giúp duy trì cân bằng sinh học, kích thích phân hủy chất hữu cơ và tăng cường hệ miễn dịch cho cá. Định kỳ thay nước và kiểm tra các chỉ số quan trọng. Giám sát tăng trưởng, cân đo,
kiểm tra kích thước và trọng lượng của cá theo chu kỳ định sẵn, ví dụ 30 ngày một lần để đánh giá mức độ tăng trưởng và điều chỉnh lượng thức ăn phù hợp. Xử lý khi gặp sự cố. Nếu phát hiện dấu hiệu bệnh tật, cần cách ly cá bệnh và áp dụng các biện pháp điều trị kịp thời. Đồng thời, tăng cường giám sát môi trường nước và thực hiện các biện pháp xử lý khẩn cấp. Giai đoạn 4. Thu hoạch. Định mốc thu hoạch. Thời điểm thu hoạch thường được xác định dựa trên kích thước cá đạt tiêu chuẩn thị trường, từ 200 đến 500 gram đối với cá coi cảnh. Đối với mục đích thương mại, cần đảm bảo số lượng và chất lượng cá sau khi thu hoạch. Xử lý sau thu hoạch. Sau khi bắt cá, tiến hành làm sạch, phân loại và đóng gói theo tiêu chuẩn. Việc bảo quản cá trong điều kiện thích hợp sẽ giúp duy trì chất lượng và tăng giá trị kinh tế khi đưa ra thị trường. 3. Quy trình kỹ thuật chi tiết nuôi cá coi. Để nuôi cá coi đạt hiệu quả cao, quy trình kỹ thuật chi tiết cần được thiết kế chặt chẽ theo các bước sau. Thiết kế và xây dựng ao nuôi. Thiết kế ao. Diện tích ao nuôi phù hợp với quy mô dự kiến, từ 500 m² đến 1.000 m² hay lớn hơn. Định hình ao cần được bố trí sao cho tối ưu hóa ánh sáng và khả năng lưu thông của nước. Lắp đặt hệ thống vào ra rõ ràng, đảm bảo việc tuần hoàn nước liên tục. Công tác xây dựng. Sử dụng vật liệu chất lượng cao, kiểm tra khả năng chịu lực, chống thấm của bê tông và hoàn thiện bề mặt để dễ dàng vệ sinh. Khi xây xong, tiến hành khử trùng toàn bộ bề mặt và lấy mẫu kiểm tra chất lượng nước trước khi cho cá vào. Hệ thống xử lý nước. Hệ thống lọc cơ học. Lắp đặt các bộ lọc sơ bộ tại điểm vào của nước, loại bỏ cặn bẩn, rong rêu và các chất rắn không mong muốn. Sử dụng lưới lọc có kích thước lỗ thích hợp, khoảng 1 đến 2 mm để bảo vệ cá khỏi những mảnh vụn lớn. Hệ thống lọc sinh học. Xây dựng hệ thống lọc sinh học dùng các chất mang enzyme tự nhiên hoặc lò sàng sinh học, biofilters, để phân hủy chất hữu cơ. Theo dõi định kỳ nồng độ ammoniac, NH3, nitrit, NO2 và nitrat, NO3 nhằm đảm bảo môi trường an toàn cho cá. Hệ thống khử trùng và điều chỉnh. Áp dụng công nghệ khử trùng tia cực tím, UV, để giảm thiểu vi khuẩn gây bệnh mà không ảnh hưởng đến chất lượng nước. Điều chỉnh pH bằng cách sử dụng các hợp chất kiềm hoặc axit tự nhiên phù hợp với môi trường nuôi. Quản lý thức ăn và dinh dưỡng. Chế độ bổ sung dinh dưỡng. Lựa chọn thức ăn chuyên dụng cao cấp dành cho cá coi, đảm bảo tỷ lệ protein, vitamin và khoáng chất cân bằng, protein từ 30 đến 35%, vitamin tổng hợp và khoáng chất. Phương pháp cho ăn, chia ra 3 đến 4 bữa trong ngày với liều lượng phù hợp tùy theo kích thước và giai đoạn phát triển của cá. Sử dụng thức ăn tự nhiên từ cỏ, rong biển hay tảo để bổ sung dưỡng chất và tăng cường hệ miễn dịch. Giám sát hiệu quả cho ăn. Thực hiện cân đo và ghi nhận quá trình tăng trưởng của cá theo chu kỳ hàng tháng, từ đó điều chỉnh liều lượng thức ăn nhằm tránh tình trạng dư thừa không được tiêu hao. Áp dụng công nghệ cảm biến theo dõi hoạt động của cá để đánh giá mức độ tiêu thụ thức ăn và tình trạng sức khỏe tổng thể của đàn. Hệ thống quản lý sức khỏe và phòng trừ dịch bệnh. Giám sát y tế. Theo dõi hàng ngày về tình trạng sức khỏe cá, hành vi ăn uống, sắc màu vảy và mức độ hoạt động. Thiết lập quy trình cách ly cá có dấu hiệu bệnh và kiểm tra định kỳ mẫu nước để phát hiện sớm các tác nhân gây bệnh. Sử dụng sản phẩm sinh học. Áp dụng vi sinh vật có lợi, các sản phẩm tăng cường miễn dịch giúp cá kháng bệnh tự nhiên. Sử dụng các sản phẩm thuốc theo hướng dẫn của chuyên gia khi phát hiện bệnh, đồng thời tránh lạm dụng kháng sinh để không làm mất cân bằng hệ vi sinh. Thực hiện vệ sinh ao đều đặn. Lên lịch vệ sinh toàn bộ hệ thống nuôi, thay nước định kỳ, khoảng 10 đến 20% tổng lượng nước mỗi tuần và loại bỏ các chất bẩn, xác cá chết nhằm giảm nguy cơ dịch bệnh. Quy trình thu hoạch và xử lý sau thu hoạch. Đánh giá thời điểm thu hoạch. Xác định thời điểm thu hoạch dựa trên kích thước và cân nặng tiêu chuẩn của cá coi. Đối với cá nuôi cảnh, thông thường kích thước lý tưởng khi thu hoạch là khoảng 20 đến 25 cm, cân nặng 200 đến 500 gram. Xác định số lượng thu hoạch để đảm bảo cung cầu thị trường và bảo vệ môi trường nuôi, tránh tình trạng nuôi quá mật độ gây áp lực lên hệ thống lọc và xử lý nước. Xử lý sau thu hoạch. Sau khi bắt cá, tiến hành đánh giá về chất lượng, phân loại theo kích thước, màu sắc và độ sống động của mỗi con cá. Áp dụng các kỹ thuật chế biến, đóng gói và bảo quản nhằm duy trì giá trị thị trường. Đối với cá coi cảnh, quy trình này bao gồm bước làm sạch, đóng gói theo tiêu chuẩn và vận chuyển bằng xe chuyên dụng để tránh sốc nhiệt cho cá. 4. Bí quyết thành công trong nuôi cá chép coi. Kinh nghiệm từ nhiều người nuôi cá thành công đã chỉ ra rằng, để đạt được hiệu quả cao trong nuôi cá coi, cần chú trọng đến một số điểm mấu chốt sau. Kiểm soát chất lượng nước. Đảm bảo nguồn nước sạch. Sử dụng nguồn nước tự nhiên hoặc nước máy được xử lý đúng cách, đảm bảo mức độ oxy hòa tan, pH và nhiệt độ ổn định. Áp dụng hệ thống lọc và tuần hoàn nước hiện đại,
kết hợp với công nghệ UV giúp loại bỏ vi khuẩn gây bệnh mà không gây ảnh hưởng đến hệ vi sinh có lợi. Quản lý thức ăn và dinh dưỡng cẩn thận. Chọn lựa thức ăn chất lượng. Sử dụng thức ăn chuyên dụng cao cấp, đảm bảo đủ chất và tần suất cho ăn phù hợp. Sự kết hợp giữa thức ăn công nghiệp và thức ăn tự nhiên giúp tăng cường hệ miễn dịch và cải thiện sức sống cho cá. Cân đối việc cho ăn để tránh dư thừa thức ăn, giúp hạn chế tình trạng ô nhiễm nước, đồng thời tối ưu hóa chi phí nuôi cá. Giám sát và phát hiện sớm dịch bệnh. Đào tạo nhân viên chuyên nghiệp. Đào tạo đội ngũ nhân viên về cách nhận biết sớm các dấu hiệu bệnh lý của cá, kỹ thuật xử lý và cách ly cá bệnh kịp thời. Phát triển một hệ thống báo động sớm dựa trên cảm biến và các chỉ số môi trường để kiểm soát dịch bệnh, từ đó đưa ra giải pháp can thiệp đúng lúc. Đầu tư vào cơ sở vật chất và công nghệ. Hệ thống tự động hóa. Ứng dụng các cảm biến đo lường, nhiệt độ, pH, oxy hòa tan, kết nối với phần mềm quản lý, giúp đưa ra cảnh báo và điều chỉnh môi trường nuôi tự động. Đầu tư vào hệ thống lọc chuyên dụng và máy móc hiện đại giúp tiết kiệm thời gian vận hành và giảm thiểu rủi ro từ yếu tố con người. Kinh nghiệm từ các mô hình thành công. Thí điểm và điều chỉnh linh hoạt. Nhiều mô hình nuôi cá koi thành công đã khẳng định rằng việc thực hiện các thí nghiệm ban đầu ở quy mô nhỏ để điều chỉnh quy trình kỹ thuật là rất cần thiết. Sau đó, mở rộng quy mô nuôi dựa trên số liệu thực tế về tăng trưởng, tỷ lệ sống và mức thu hoạch kinh tế. Ví dụ, một số mô hình quy mô 500 m2 cho năng suất từ 300 đến 500 con mỗi vụ, với tỷ lệ sống trên 90% và khả năng thu hoạch đạt giá trị kinh tế cao. 5. Một số mô hình nuôi cá koi hiệu quả kinh tế, năng suất cao. Dưới đây là một số mô hình thực tiễn đã được các doanh nghiệp và người nuôi cá áp dụng thành công. Mô hình ao nuôi phân lõi nhiều khu vực. Mô tả: xây dựng ao nuôi quy mô lớn chia thành các khu vực riêng biệt theo giai đoạn nuôi, khu nuôi cá non, khu nuôi cá trưởng thành và khu chế biến sau thu hoạch. Mỗi khu vực đều có hệ thống lọc và cấp nước riêng, giúp kiểm soát chất lượng và giảm thiểu sự lẫn lộn giữa các giai đoạn. Ưu điểm: tăng tỷ lệ sống và tốc độ tăng trưởng của cá do được chăm sóc riêng biệt theo giai đoạn. Giảm rủi ro dịch bệnh lan truyền nhanh chóng giữa các nhóm cá. Dễ dàng áp dụng các công nghệ tự động hóa trong từng khu vực. Số liệu minh họa. Quy mô 1.000 đến 2.000 m2, số lượng cá 400 đến 600 con trên một vụ, tỷ lệ sống sau 90 ngày lớn hơn 95%, năng suất kinh tế trung bình 20 đến 30% lợi nhuận sau khi trừ chi phí. Mô hình nuôi cá koi kết hợp du lịch. Mô tả: kết hợp nuôi cá koi với mô hình du lịch trải nghiệm, khách hàng không chỉ đến tham quan mà còn được trải nghiệm quy trình nuôi cá, tham gia cho ăn và chụp hình với cá koi. Mô hình này tăng giá trị dịch vụ và tạo thêm nguồn thu từ việc bán vé tham quan, tổ chức sự kiện. Ưu điểm: giá trị kinh tế kép, sản phẩm cá koi và dịch vụ du lịch. Tạo trải nghiệm độc đáo, thu hút đông đảo người quan tâm, đặc biệt là khách du lịch trong và ngoài nước. Hỗ trợ quảng bá hình ảnh, thương hiệu cho doanh nghiệp qua hoạt động trực tuyến và truyền thông. Số liệu minh họa. Ví dụ, một trang trại 500 m2 thu hút trung bình 50 đến 100 lượt khách một ngày với giá vé tham quan từ 30.000 đến 50.000 đồng một người. Doanh thu bổ sung có thể đạt tới 2 đến 3 triệu đồng trên một ngày, giúp cải thiện tổng lợi nhuận thêm 15 đến 20%. Mô hình nuôi cá koi chuyên sâu, cao cấp. Mô tả: tập trung vào việc phát triển giống cá koi chất lượng cao, ứng dụng quy trình lai tạo và tuyển chọn qua từng thế hệ. Hệ thống phòng thí nghiệm riêng, kiểm tra chất lượng gen, màu sắc và tiêu chuẩn vật lý của cá trước khi xuất xưởng ra thị trường cao cấp, du lịch và sưu tầm. Ưu điểm: giá trị sản phẩm cao, đạt tiêu chuẩn quốc tế. Thị trường khách hàng chủ yếu là các nhà sưu tầm, khách du lịch nước ngoài và các tổ chức đầu tư nghệ thuật. Quy trình kiểm soát chất lượng chặt chẽ giúp duy trì danh tiếng thương hiệu. Số liệu minh họa. Một số trang trại chuyên sâu có thể đạt năng suất nuôi từ 200 đến 300 con trên một vụ, với giá trị cá đạt từ 3 đến 10 triệu đồng trên một con tùy thuộc vào đặc tính cá. Tỷ lệ sống đảm bảo lớn hơn 97% sau quá trình nuôi, tạo nên lợi nhuận biên cao từ 30 đến 40% so với chi phí đầu tư ban đầu. 6. Các yếu tố cần lưu ý khi áp dụng mô hình nuôi cá koi. Kế hoạch đầu tư và tài chính. Dự toán chi phí. Chi phí xây dựng ao, mua giống, hệ thống lọc và các thiết bị đo lường có thể dao động từ vài chục triệu đến vài trăm triệu đồng, phụ thuộc vào quy mô và mức độ hiện đại của trang trại. Lập kế hoạch tài chính chi tiết, bao gồm dự trù chi phí vận hành, tiền lương nhân công, chi phí thức ăn và các chi phí phát sinh khác. Nguồn vốn và hỗ trợ. Nhiều địa phương có các chương trình hỗ trợ vay vốn, giảm lãi suất hoặc hỗ trợ kỹ thuật cho người nuôi cá truyền thống. Vì vậy, việc tìm hiểu và tận dụng các chính sách ưu đãi sẽ góp phần giảm áp lực tài chính ban đầu. Đào tạo và nâng cao kỹ năng quản lý. Chương trình đào tạo.
tổ chức các khóa tập huấn định kỳ cho đội ngũ nhân viên về kỹ thuật nuôi, phòng bệnh và xử lý sự cố trong quá trình nuôi cá. Hợp tác với các chuyên gia, viện nghiên cứu và trung tâm hỗ trợ kỹ thuật để cập nhật các kiến thức mới, áp dụng công nghệ tự động và quản lý hiệu quả. Học hỏi từ thực tiễn. Thường xuyên trao đổi, học hỏi kinh nghiệm từ những người nuôi cá thành công, tham dự hội thảo, hội chợ và các sự kiện liên quan đến ngành nuôi cá. Áp dụng các phần mềm quản lý nuôi cá, từ đó đưa ra các dự báo, chiến lược tăng trưởng và kiểm soát chi phí. Quản lý rủi ro và tác động môi trường. Giám sát môi trường. Thiết lập hệ thống cảnh báo sớm về các hiện tượng bất thường như thay đổi nhiệt độ, nồng độ khí độc và sự gia tăng của các chất hữu cơ trong nước. Thường xuyên lấy mẫu nước và phân tích ở các phòng thí nghiệm để đảm bảo điều kiện sống tốt nhất cho cá. Xử lý rủi ro. Lập kế hoạch dự phòng trong trường hợp thiên tai như bão, lũ lụt và thiết lập các biện pháp bảo vệ cơ sở hạ tầng và đàn cá. Sử dụng các biện pháp bảo vệ môi trường, bảo đảm nước thải sau xử lý đạt tiêu chuẩn trước khi xả ra môi trường, đồng thời tái sử dụng nước và chất thải có thể tái chế. Tổng kết và định hướng tương lai. Việc nuôi cá chép coi không chỉ đơn thuần là nuôi cá mà còn là nghệ thuật quản lý, sáng tạo và đầu tư chiến lược. Từ những bước xây dựng hạ tầng, thiết kế ao nuôi, cho đến quy trình kỹ thuật và phòng bệnh, mỗi khâu đều đòi hỏi sự tận tâm, chính xác và linh hoạt ứng phó với những thay đổi của môi trường. Lợi ích kinh tế và giá trị văn hóa. Giá trị của sản phẩm. Với sự chăm sóc tỉ mỉ và quy trình nuôi hiện đại, cá koi không chỉ đạt chất lượng cao về hình thức mà còn có giá trị kinh tế vượt trội so với nhiều sản phẩm nuôi khác. Người nuôi không chỉ thu được lợi nhuận từ sản phẩm bán ra mà còn có thể khai thác giá trị gia tăng qua việc tổ chức các hoạt động du lịch, trải nghiệm và tham quan. Tương lai phát triển. Nhu cầu về cá koi cao cấp, đặc biệt trong phân khúc thị trường du lịch và sưu tập, đang ngày càng gia tăng. Các mô hình nuôi hiện đại không chỉ tạo nên lợi nhuận cao mà còn giúp quảng bá hình ảnh văn hóa truyền thống của người Á Đông ra toàn cầu. Định hướng nâng cao và ứng dụng công nghệ. Ứng dụng công nghệ thông minh. Tương lai của nuôi cá koi gắn liền với việc ứng dụng IoT, cảm biến tự động và phần mềm quản lý chuyên dụng, giúp tối ưu hóa tất cả các khâu trong quy trình sản xuất. Việc áp dụng các giải pháp Smart Farm sẽ không chỉ giúp giảm chi phí vận hành mà còn nâng cao độ chính xác trong giám sát chất lượng và sức khỏe của đàn cá. Đổi mới và sáng tạo. Mỗi người nuôi cá cần không ngừng đổi mới, thử nghiệm các mô hình mới, kết hợp du lịch sinh thái và phát triển các sản phẩm liên quan, ví dụ trang trí, động vật cảnh để tạo ra giá trị thương hiệu đặc biệt. Các dự án hợp tác giữa các doanh nghiệp, nhà nghiên cứu và cơ quan chức năng sẽ giúp đưa công nghệ hiện đại vào sản xuất, từ đó nâng cao năng lực cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Mô hình nuôi cá chép koi hiệu quả không chỉ đơn giản là xây dựng một ao nuôi, mà là sự kết hợp giữa nghệ thuật chăm sóc, khoa học kỹ thuật và chiến lược kinh doanh thông minh. Qua bài viết này, chúng ta đã đi qua từng bước chi tiết từ khâu chuẩn bị, xây dựng và quản lý ao nuôi cho đến chăm sóc, nuôi dưỡng và thu hoạch, đồng thời cùng nhau khám phá những bí quyết thành công cũng như một số mô hình kinh tế thực tiễn đã được chứng minh là có năng suất cao. Để đạt được thành công trong nuôi cá koi, người nuôi cần chú ý đến chất lượng nước và thức ăn, sử dụng hệ thống lọc và xử lý nước hiện đại, kết hợp với dinh dưỡng cân đối sẽ tạo điều kiện tốt nhất cho sự phát triển của cá. Áp dụng kỹ thuật tiên tiến và ứng dụng công nghệ, giám sát liên tục các chỉ số môi trường và sức khỏe của cá, đảm bảo phát hiện sớm tình trạng bất thường. Nâng cao trình độ quản lý và kỹ năng chuyên môn, đào tạo đội ngũ nhân công chuyên nghiệp và liên tục học hỏi từ những mô hình thành công trên thị trường. Linh hoạt trong mô hình kinh doanh, kết hợp các mô hình nuôi chuyên sâu, du lịch trải nghiệm và cao cấp để đa dạng hóa nguồn thu và tối ưu hóa lợi nhuận. Với sự kết hợp của những yếu tố trên, mô hình nuôi cá chép koi không chỉ mang lại niềm vui, sự đam mê trong việc gìn giữ nét văn hóa truyền thống mà còn mở ra cơ hội kinh doanh đầy hứa hẹn, góp phần nâng cao đời sống kinh tế cho bà con. Đây chính là con đường dẫn đến thành công bền vững trong lĩnh vực nuôi cá hiện đại. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Chúc bà con thành công và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.